Ở cuối tập 13, sau khi Vương Lâm dùng toàn bộ sức lực của mình, anh ấy cuối cùng cũng phá được quy luật pháp tắc và đi vào bên trong truyền tống trận. Thời gian trôi qua, ở tại Hỏa Phần Quốc nơi truyền tống trận tọa lạc, một luồng ánh sáng vàng bất chợt lóe lên, từ bên trong đó, Vương Lâm chậm rãi xuất hiện. Sau đó, đứng trước rất nhiều cao thủ của Chiến Thần Điện, anh ấy lạnh lùng tiến về phía trước, một cỗ hơi thở lạnh như băng tỏa ra làm mọi người run sợ. Bởi thế, trong số những cao thủ kia, có người thanh âm đã liền vang lên nói: "Người này là ai thế?" Đây chính là Mã Lương. Nghe vậy, đám trưởng lão kinh ngạc, còn Vương Lâm, anh ấy rất nhanh đã lại gần Hoắc trưởng lão, thanh âm vang lên nói: "Đệ tử Mã Lương tham kiến Hoắc trưởng lão." "Trở về là tốt rồi, cùng nhau đi thôi." "Đệ tử còn có chuyện quan trọng, sau khi xử lý sẽ trở về sau." "Đây là cấp vật ta thu thập trong 50 năm qua, trưởng lão xin nhận lấy." Dứt lời, Vương Lâm cũng liền ngự kiếm phóng lên trời cao. Rất nhanh, Vương Lâm đã dừng chân lại bên trong một hang động, tiến hành trị thương, bước vào thức hải, anh ấy cứ thế ở trong trạng thái nhập định. Thời gian qua đi, Vương Lâm cuối cùng cũng tỉnh táo trở lại, chậm rãi mở hai mắt, anh ấy tiến về phía hư ảnh Tư Đồ Nam đang nhắm chặt hai mắt kia. Sau đó nhìn sang quả cầu chứa đựng linh hồn cha mẹ, thanh âm vang lên nói: "Cha, mẹ, tiền bối, mọi người vẫn nhận ra ta chứ?" Dứt lời, ánh mắt Vương Lâm nhòe đi, hai chân quỳ xuống dưới gốc cây kia và khấu đầu trước cha mẹ mình. Cuối cùng chậm rãi đứng dậy, Vương Lâm từ trong thức hải của mình trở ra và tỉnh táo trở lại, thân ảnh chậm rãi bước đi ra bên ngoài. Không lâu sau, Vương Lâm đã đi tới Miệng Hỏa Sơn để tìm kiếm phần kim quả, một loại dược liệu để luyện chế dung linh đan, đan dược giúp thần hồn cùng thể xác có thể hòa vào là một. Thế nhưng, ngoài anh ấy, lần này đến đây còn có đệ tử của 4 tông phái lớn. Bởi thế mà ở gần đó, 3 tên đệ tử của Thi Âm Tông cũng xuất hiện. Khi bọn họ vừa tới đã thấy Vương Lâm đeo trên lưng mình một cành cây màu tím có đầy quả bên trên. Thế vậy, đám người kia tức giận quát: "Đứng lại, ngươi thật to gan, cho dù ngươi đến từ tông môn nào, ngươi đều phải trả giá cho sự tàn phá này." Nói xong, hắn cùng hai người bên cạnh liền kết ấn, quan tài lập tức bay lên, 3 cỗ khí tức u ám liền phóng thẳng về phía Vương Lâm. Cảm nhận bạch cốt phía sau đang lao tới, Vương Lâm ánh mắt lạnh như băng, anh ấy vung tay lên, chỉ trong nháy mắt đã phá tan đám thi khô kia. Thế nhưng từ trong đám thi khô kia, có một con vẫn còn sống, nó sợ hãi liền quay đầu bỏ chạy. Ngay lập tức, Vương Lâm liền đuổi theo. Tuy nhiên, thi khô kia đột nhiên hóa thành nguyên thần hình người, thanh âm vang lên nói: "Xin đạo hữu tha mạng, tại hạ là Hứa Lập Quốc." Nghe vậy, Vương Lâm liền thu hắn ta lại. Sau đó, một đường đánh tới, anh ấy ngay lập tức lấy mạng 3 gã đệ tử của Thi Âm Tông. Sau đó, đi vào bên trong một cái hang, Vương Lâm liền đem nguyên thần nhỏ bé kia ra ngoài. Sau một thời gian, anh ấy liền tu bổ nguyên thần cho nó. Và rốt cuộc, nguyên thần kia cũng hóa hình trở thành một ma đầu. Thế nhưng khi vừa nhìn thấy Vương Lâm, nó đã liền chỉ tay vào anh ấy lớn tiếng. Thế vậy, Vương Lâm lạnh lùng nói: "Ngươi chán sống." Nghe thế, ma đầu kia giật mình, ngay lập tức nó liền lao tới quỳ xuống dưới chân Vương Lâm, thanh âm sợ hãi vang lên nói: "Xin tha mạng, chỉ cần ngươi để ta đi, ta có thể đồng ý với ngươi bất kỳ điều gì." Dứt lời, nó liền kêu la thảm thiết và lao tới ôm chặt lấy cánh tay khổng lồ của Vương Lâm. Nghe vậy, Vương Lâm lạnh lùng nói: "Đi vào trong đó ẩn thân, nếu ta không triệu hoán thì không được đi ra." Dứt lời, anh ấy liền đưa ma đầu tí hon kia vào trong túi trữ vật của mình. Sau đó đi ra bên ngoài, Vương Lâm liền truyền tin cho 3 người Chu Tử Hồng, mình cầm một ít vật dụng, gặp nhau ở bên ngoài Chiến Thần Điện. Cuối cùng, anh ấy ngự kiếm phi hành và hướng về vị trí đã hẹn. Rất nhanh, sau một đoạn thời gian phi hành, Vương Lâm đã dừng lại ở một ngọn núi. Không lâu sau, 3 người Chu Tử Hồng cũng xuất hiện. Sau đó, họ liền cúi đầu bái kiếm Vương Lâm, thế nhưng ánh mắt lại có chút gian xảo. Còn Vương Lâm nhìn 3 người kia, anh ấy cũng liền hỏi họ về đồ mình cần. Thế nhưng, đám người kia đều không đáp ứng được với anh ấy. Bởi vậy, sát ý tỏa ra, Vương Lâm lãnh lệ nói: "Các ngươi không cần phòng bị với ta, chỉ cần không nảy sinh ý đồ xấu, ta sẽ trả bản mệnh tinh huyết cho các ngươi, nhưng nếu nảy sinh ý đồ thì đừng trách ta vô tình." Dứt lời, Vương Lâm ngự kiếm liền hướng về phía xa bay đi. Thế nhưng, vừa đi được một đoạn thì bất chợt trên trời cao lại phát sinh dị tượng. Sau đó, một thanh âm vang lên nói: "Tiểu Hữu, trả lại thân thể mà Tiểu Hữu đã đoạt xá, có được không?" Dứt lời, từ trên trời cao kia, một thân ảnh nữ nhân cũng liền xuất hiện. Thấy vậy, Vương Lâm kinh ngạc, phía trước mình lại là một cao thủ Nguyên Anh kỳ, tu vi sâu không nhìn thấu được, bởi vậy ánh mắt có chút đề phòng. Đến đây thì hết tập 14 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.